global chief arbiter of mind mapping competitions. Và thầy Marek hiện tại cũng đang là trưởng ban trọng tài thế giới cho các cuộc thi về vô địch giải sơ đồ tư duy. I see mind maps in competitions from all over the world. Thì thầy đã đi chấm thi và thấy được rất là nhiều bài sơ đồ tư duy trên nhiều các quốc gia khác nhau. And for many years, China was the leader in mind mapping in the world. Và trong rất là nhiều năm ở đất nước Trung Quốc các anh chị thì họ đang là những người dẫn đầu về cái bộ môn này. I am very pleased to see that Vietnam is now the leader in mind mapping in the world. Và một tin vui rằng là thầy Marek nói hiện nay thì thầy cảm thấy vô cùng là hài lòng luôn khi thấy Việt Nam cũng đang là một cái nước mà có những người dẫn đầu về cái bộ môn sơ đồ tư duy này. And there is good reason that this has happened. Và thực ra là đằng sau cái việc này nó sẽ có một cái lý do. Because in Vietnam, people are willing to learn the correct way of mind mapping. Đó là bởi vì thầy Marek thấy rằng Việt Nam của chúng ta đó là những người rất là ham học hỏi, cởi mở để mà đón nhận sơ đồ tư duy. As you can imagine, in a mind map competition, we have to do everything very, very well. Cũng như là các anh chị biết rằng là trong cuộc thi đó thì là tất cả mọi thứ phải được đảm bảo rằng là từ bài thi là phải vẽ nè, phải thực hiện làm sao đúng, đảm bảo được các luật. There are many rules or criteria that people need to follow. Và trong cuộc thi đó thì sẽ có rất là nhiều các luật về các tiêu chí mà các thí sinh bắt buộc phải đảm bảo cho bài thi của mình. And the reason for this is because we are choosing the best people in a country or the best people in the world. Đó là bởi vì là các trọng tài cần phải tìm ra được một cái bài thi mà là xuất sắc nhất của quốc gia hoặc là một bài thi xuất sắc nhất của cái giải thế giới. Competition is very strict. Thiệt ra là cuộc thi lúc nào nó cũng rất là khắc nghiệt mà nó rất là nghiêm khắc, đúng không các anh chị? But for school children, for business people, for somebody who's just doing a mind map to think better, we do not need to know the competition rules. Nhưng mà thiệt ra thì mình có một cái khía cạnh khác, đó là nếu mà mind map dành cho các bạn học sinh nè, hoặc là dành cho các anh chị doanh nhân, hoặc là dành cho những cái người như là chúng ta đang là giáo viên dùng mind map để mà mong muốn được cải thiện tư duy của mình, thì nó sẽ không cần thiết để mà mình phải tìm hiểu quá nhiều về các tiêu chí đó. I will teach you the laws of mind mapping so that your mind maps and the mind maps of your students will be the most effective. Và cho nên là thầy sẽ đồng hành với các anh chị để mà chia sẻ về những các luật của sơ đồ tư duy dành cho giáo viên và về cái sơ đồ tư duy dành cho các học sinh của mình. All right. So we do not need to look at competition rules, but we do need to look at the laws that Tony has taught to make the best mind maps. Vậy cho nên là thầy sẽ không có chia sẻ với các anh chị quá nhiều về các tiêu chuẩn, các quy luật của một cái mind map trong cái cuộc thi. Nhưng mà thêm vào đó thì thầy sẽ chia sẻ với các anh chị về cái quy luật một cái mind map dành cho giáo viên. Let's have a look at the mind map laws. There are 5 of them, and then we are going to look at each one in detail. Và trong quy luật về sơ đồ tư duy đó thì mình sẽ có là 5 luật đấy các anh chị ha. Và trong buổi học này thì mình sẽ bắt đầu đi chi tiết từng cái. The first law is branches. Luật đầu tiên là về các nhánh. The second law is keywords. Luật số 2 về từ khóa. The third law is color. Luật số 3 về màu sắc.
The fourth law is using pictures. Và luật số 4 sử dụng hình ảnh hoặc là mình còn gọi là hình minh họa. And the fifth law is structure. Và số 5 là nó sẽ về bố cục. Let's look at all of those in detail. Và bây giờ là mình sẽ đi tìm hiểu chi tiết từng cái nha. In the first two laws, there is a lot of information. Và ở trong hai luật đầu tiên của sơ đồ tư duy á, thì sẽ có rất là nhiều cái chi tiết mà chúng ta cần phải quan tâm đến. But the last three laws are quite easy. Nhưng mà bù lại thì ba cái quy luật cuối cùng của sơ đồ tư duy thì nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Alright, before we start our mind map, we need to have a central image. Và đầu tiên là để bắt đầu một sơ đồ tư duy thì chúng ta cần phải có một hình trung tâm. So this central image, which was from one of the children's classes in Vietnam, I asked them to do a mind map about their summer holiday. Và các anh chị thấy trên màn hình đó, đây là một cái hình trung tâm được vẽ bởi một cái bạn nhỏ đã tham dự cái khóa đào tạo của thầy Marek á. Và cái chủ đề của cái hình này là hãy vẽ về một cái kỳ nghỉ về mùa hè. Dạ, thì đây là hình trung tâm được vẽ bởi cái bạn đó. I like this one very much. Thầy rất là thích cái hình này luôn. It's happy and it's fun and I know what the mind map is about immediately. Tại vì cái hình này á, là thầy thấy rất là vui tươi nè, nó rất là nhiều năng lượng và khi mà nhìn vào hình đó thì thầy ngay lập tức hiểu rằng là nó muốn nói về cái chủ đề gì. Tomorrow we are going to learn how to draw a mind map and learn all the techniques of drawing a mind map. But today we are just going to look at the laws. Các anh chị mình sẽ được thực hành cùng với thầy để mà mình luyện tập cùng nhau vẽ một cái mind map và những cái kỹ thuật làm sao để mà vẽ được một cái mind map đúng. Nhưng mà ngày hôm nay thì mình chỉ tập trung mình học về các quy luật của 5 luật của sơ đồ tư duy thôi. We always use an image to start our mind map. Can anyone tell me why? Vậy thì là với sơ đồ tư duy á, là mình ở hình trung tâm á, thì là mình sẽ luôn sử dụng hình ảnh. Vậy thì có anh chị nào có thể gõ ra cho thầy biết là tại sao không ạ? Why do we use a central image, not a word? Tại sao là mình chỉ sử dụng hình ảnh thôi mà mình không có được sử dụng là các từ là memorable? Memorable, somebody said focus, brains like pictures, picture is equal to 1,000 words. All of those things, very good answers. They are very good answers. They are all correct. Yeah. Somebody said a picture is worth 1,000 words. That is so true. We can look at a picture and know straight away what that picture is about. Có một vài anh chị á, gõ vào trong ô chat á, và nói rằng là một hình ảnh thì đáng giá bằng 1.000 từ. Thì thầy rất là thích ấn tượng câu trả lời này luôn. Và thầy cũng nói rằng là đúng, đây là một câu trả lời rất là chính xác. Và khi mà chúng ta nhìn vào hình đó các anh chị, là nó sẽ cho mình được rất là nhiều ý tưởng. Fantastic answers. People are giving me really, really good answers. I'm so pleased. A picture is very recognizable. Và thầy thấy rằng là ngày càng rất là nhiều câu trả lời từ các anh chị đưa ra và thầy rất là thích. Và thầy nói rằng là dạ đúng rồi đó, tại vì hình ảnh thì nó sẽ rất là dễ để chúng ta nhận diện được, dễ nhớ hơn. Did you know that if you had a picture and you had a sentence of words that described that picture, how quicker can you understand
what the picture is and what the words said. How much quicker is a picture than reading the words? Is it 2 times quicker or 10 times quicker? What do you think? 1,000 times. Và bây giờ mình sẽ có một cái so sánh các anh chị ha. Nếu như mà cùng là một chủ đề đi, mà mình có một cái hình trung tâm và mình sẽ có một cái nội dung mô tả cái chủ đề đó, thì các anh chị nghĩ rằng là cái nào sẽ nhanh hơn? Mình nhìn vô trong cái hình đó mình sẽ nhận diện được chủ đề nhanh hơn, hay là mình sẽ đọc cái dòng chữ đó? Và các anh chị nghĩ rằng là nó sẽ nhanh hơn bao nhiêu lần? 2 lần, 10 lần, hay là 50 lần, hay là bao nhiêu lần à? Mình gõ vào trong ô chat nha. Yes, your answers are correct, but you will be very surprised at the answer I'm going to give you. Everyone is saying several times, many times, many times, 10 times, 95% times, 1,000 times quicker. Thì nói là thực ra là câu trả lời là đúng rồi đó. Các anh chị nói là hình ảnh sẽ dễ giúp chúng ta dễ nhớ, dễ nhận diện được nhanh hơn, nhưng mà là cái số lần á, mà cái số lần gấp nó nhanh hơn á, mà câu trả lời thầy đưa ra nó sẽ làm cho các anh chị vô cùng là kinh ngạc luôn. If you have a picture and you have a sentence telling you what the picture is, your brain will understand the picture 65,000 times quicker. 65,000 times? 65,000 times quicker. Rồi các anh chị biết không, nếu như mà mình nhìn vào một cái hình mà nó không có từ á, thì là cái tốc độ mà mình nhận diện được cái hình đó nó tới 6.500 lần đó các anh chị. This is information that I found on the internet from different sources. They're all saying the same thing. Dạ, em xin lỗi, em nhầm là 65.000 lần, chứ không phải 6.500 lần, là 65.000 lần. Và cái kết quả này, cái nghiên cứu này, thầy Marek đã tìm kiếm và là đọc được trên mạng internet. We recognize pictures very quickly, and that starts our imagination working. Và hình ảnh đó, nó sẽ giúp cho chúng ta nhận diện được nhanh hơn, và lúc đó là sẽ làm cho não bộ của mình sẽ có vô vàn những cái trí tưởng tượng nè. So an image is, a picture is worth 1,000 words. It starts our memory working, our associations, our thinking starts very, very quickly. Và một lý do nữa là hình ảnh là nó sẽ kích hoạt được não bộ của chúng ta sáng tạo hơn nè, liên tưởng được nhiều hơn, và tư duy của mình nó cũng sẽ được tỏa ra được nhiều hướng, và nó sẽ mở rộng suy nghĩ ra khỏi bên ngoài cái chiếc hộp luôn. The central image obviously needs to be in the center of the page. Và một điều nữa là hình ảnh trung tâm nó cần phải được nằm ở chính giữa của tờ giấy. We don't want the image to be too big or too small. Và cái kích thước của hình trung tâm á các anh chị, là mình cũng sẽ không làm cho nó là quá to, hoặc là cũng không được quá nhỏ. We will talk about this in a lot of detail tomorrow. Và ngày mai thì mình sẽ cùng tìm hiểu chi tiết hơn là về kích thước của hình trung tâm như thế nào là phù hợp. I use one of these to measure the maximum size of my central image on an A3 piece of paper. Và với thầy Marek thì khi mà thầy vẽ thì thầy sẽ có một cái cây thước hình tròn để mà thầy có thể đo chính xác được cái kích thước của hình trung tâm của mình là bao nhiêu khi mà thầy vẽ trên cái giấy A3 của mình. We don't even have to buy one of these. Just a piece of hard paper is enough to show us the correct size. Thì ra là mình cũng không có cần phải đi mua cái cây thước đó, mình có thể là cắt ra một cái mảnh giấy mình tự đo, mình lấy công ba mình vẽ xong rồi mình cắt nó ra để mà mình có thể
áp lên trên giấy mà mình vẽ. In a mind mapping competition, the size of the central image is very, very important. But for school children, it's not so important to get it exact. Và trong các cuộc thi về sơ đồ tư duy với các anh chị thì kích thước của hình trung tâm là vô cùng là quan trọng luôn. Nhưng mà có các bạn nhỏ thì ở trong cái môi trường trường học thì các bạn không cần thiết phải là thực hiện nó đúng chính xác từng cm đâu. A4 piece of paper, the size of an OK. Và các anh chị có thấy rằng là thầy đang làm cái biểu tượng OK không các anh chị? Thì cái kích thước của hình trung tâm trên cuộn giấy A4 thì nó sẽ bằng với lại cái vòng tròn khi mà mình làm cái biểu tượng đó. The exact size, maximum 45 millimeters. Và nếu mà mình quy ra kích thước là con số đó thì là cái kích thước tối đa cho hình trung tâm ở trên cuộn giấy A4 sẽ là 45mm, hoặc là mình đổi ra là 4,5cm. Or 4.5 centimeters. Yes, nó là 4,5cm ạ. For A3 paper, about the size of your fist. Dạ, và mình có thể là trên cuộn giấy A3 các anh chị, kích thước tối đa của hình trung tâm á, nó sẽ là bằng của một cái cú đấm. Or 95 millimeters, 9.5 centimeters. Hoặc là khi mà mình quy ra là về kích thước con số đó thì nó tối đa sẽ là 95mm, hoặc mình có thể dễ nhớ hơn là 9,5cm. So we try and aim for these sizes. Bây giờ thì mình đã có thể là hiểu được là về các kích thước của hình trung tâm rồi đúng không ạ? And they should be in the center of the page because our mind map is going to grow in every direction. Và một quan trọng nữa là hình trung tâm cần phải được đặt ở chính giữa của trang giấy. Lý do là vì các nhánh là nó sẽ tỏa ra từ mọi phía của cái hình trung tâm đó luôn. Tomorrow we are going to have a lot of fun practicing drawing central images and branches. Và ngày mai sẽ rất là thú vị khi mà các anh chị sẽ được thực hành vẽ hình trung tâm nè, vẽ các nhánh nè. Okay. The first law of mind mapping is branches. Và bây giờ thì mình sẽ tìm hiểu luật đầu tiên của sơ đồ tư duy là về các nhánh. We start with a primary or first branch. Và hình trung tâm với sơ đồ tư duy thì mình sẽ có nhánh đầu tiên, hay là mình còn gọi là nhánh chính. These are an unusual shape and they look different to all the other branches. Và ở cái hình dạng của cái nhánh này có thể là các anh chị sẽ thấy nó hơi khác thường một tí xíu, tại vì nó không có giống với các nhánh mà mình thường thấy. Can anyone tell me why these branches need to look different than the others? Có anh chị nào có thể chia sẻ rằng là tại sao các nhánh chính là nó cần phải khác với các nhánh còn lại không? Nhìn nó không có bình thường thì nó bất thường lý do tại sao vậy ạ? Why? Main ideas. Aha! So quickly, isolation effect. Bravo! Bravo to the person who said that. Rồi, Isolation effect. Dạ. Rồi các anh chị có những cái câu trả lời mà làm thầy phải rất là kích động luôn. Và có một câu trả lời là tại vì là nó chứa ý chính, cho nên là nó còn phải khác biệt. Von Restorff. Và hiệu ứng von Restorff mình vừa học. The primary branches are all von Restorff because that makes them very memorable. They are the main ideas. Và khi mà mình vẽ nhánh chính là mình sẽ sử dụng cái hiệu ứng von Restorff vào trong cái nhánh của mình, thì nó sẽ làm cho cái nhánh của mình trở nên dễ ghi nhớ hơn. If we have a book that we want to mind map, Nếu như mà các anh chị có một quyển sách, các anh chị muốn vẽ cái mind map về quyển sách này,
The cover of the book is like the central image. Thì cái hình trung tâm của mind map đó, nó sẽ là cái tựa của quyển sách đó, nói về cái chủ đề của quyển sách đó. The primary branches are the chapter headings. Và cái nhánh chính á, các vị, nhánh đầu tiên á, nó sẽ là những cái tiêu đề chính của quyển sách. So they are bigger and bolder. Cho nên là lý do tại sao mà nhánh chính của mình á, phải là nó sẽ to hơn những cái nhánh khác, và nhìn cái màu sắc nó sẽ đậm hơn, và nhìn nó sẽ trông dày hơn những cái nhánh khác. We also use some patterns inside our branches to make them look more von Restorff. Và để làm cho cái nhánh chính của mình nó thật sự là hiệu ứng von Restorff, thì bên trong á là nó sẽ có những cái hoa văn nè, màu sắc nè. We will practice these primary branches tomorrow. Và ngày mai chúng ta sẽ cùng thầy thực hành cái hiệu ứng này các anh chị nha. Make sure you bring your pens and all sorts of different pens and pencils with you. Cho nên là ngày mai á, mình quay lại lớp học á, mình nhớ chuẩn bị thêm giấy, chuẩn bị thêm bút và bút màu nha. These are the pencils that I travel with. Cái túi này thì thầy sẽ thường đem theo khi mà thầy đi du lịch. Những cái bút màu của thầy nè. So tomorrow we will have a lot of fun practicing all the things I'm talking about today. Vậy cho nên là ngày mai thì mình sẽ có rất là nhiều cái vui và trải nghiệm khi mà cùng luyện tập những cái điều mà thầy dạy. At the center of our branches, the branch is larger at the center. Và các anh chị thấy rằng là với cái nhánh chính á, thì là ở cái phần trung tâm á, là nó sẽ to hơn. As soon as we get to the end of the primary or first branch, all the other outer branches are smaller. Và các anh chị thấy rằng là khi mà mình vẽ cái nhánh chính kết thúc xong rồi đó, mình bắt đầu vẽ những cái nhánh tỏa ra đó, thì lúc này á là nó sẽ cái nét á, là nó sẽ mảnh hơn. The branches are just a single line. Và cái đường mình vẽ các anh chị, nó chỉ duy nhất là một cái đường thôi, một cái nét thôi, chứ mình không có cần phải làm cho nó dày hơn. The branches are also curved. They are not straight. Và các nhánh á, khi mà mình vẽ nó cần phải là những cái đường cong nha các anh chị. Nó không được là đường thẳng. Tony Bazan explained to me that there are almost no examples in nature of straight lines. Nature is curved, and so mind maps are also curved. Và như mà để giải thích cho cái điều này á, thì thầy Tony có nói rằng là trong tự nhiên á, vì là não bộ của mình sẽ thích những thứ mà nó có dạng là hình cong đó, chứ nó sẽ không có thích những cái đường mà thẳng tắp quá. Yes, like neurons are in our brain. They are very similar to the neurons in our brains. They are curved. Giống như là bên trong các neuron thần kinh trong não bộ của chúng ta, vậy đó các anh chị, thì nó cũng sẽ là mang hình dạng là những cái đường cong, chứ nó không phải là đường thẳng. We can just use gentle curves if we want. Nó có thể là những cái đường cong mà lài nhẹ nhàng cũng được. Or in this case, I've gone down, up and down. Hoặc là như là ở cái nhánh mà ở phía dưới đó, thầy vừa mới vẽ đó, thì cái đường cong của thầy là thầy cong xuống mà thầy nhẹ lên một tí xíu, xong rồi thầy lại đi xuống. Any way is okay. Thì cách nào cũng được miễn là nó cong. Our branches radiate further and further out. Và các nhánh đó các anh chị là nó sẽ có hướng là tỏa ra từ nhiều hướng.
and the length of our branch is equal to the length of the word. Và lưu ý rằng chiều dài của nhánh nó phải bằng với chiều dài của từ khóa. It doesn't have to be perfectly the same size. Mà mình lưu ý nha, nó không có cần phải chính xác từng ly, từng tí, từng cm, từng mm đâu. You can see here there is a little gap, and here there is a little gap. That is okay. Các anh chị có thấy rằng là ở cái đoạn đầu của mỗi nhánh đó, khi mà thầy viết từ khóa lên đó, là nó có dư ra một chút xíu, một cái khoảng trống nè. Thì cái điều này là hoàn toàn ổn, nó không sao hết nha các anh chị. What we are trying to avoid is a very small word on a very large branch. Thì cái điều mà mình cần lưu ý á, ở cái điều này đó chính là làm sao đừng có để cho mà cái từ khóa nó quá nhỏ mà trong khi đó cái nhánh thì nó lại quá dài. Why is this important? Tell me what you think. Why is this important? Vậy thì các anh chị có thể cỡ vào trong ô chat là tại sao cái điều này, cái lưu ý này nó lại quan trọng đến như vậy à? The size of idea. Size of idea. Not quite. Cũng không chi hợp lý lắm. Easy to look at, not too messy. To a point, yes. Save space. Enough space for idea development. Neat and clear. All of those are good answers, but are not the main reason. Saving space, all good ideas, but not the main reason. Length of paper, no. It is important, but not the answer I am looking for. Có rất là nhiều ý mà các anh chị chia sẻ, nhưng mà là nó cũng đúng á, nhưng mà nó không có phải là cái ý mà thầy đang muốn nói tới. Easy to remember. It is correct according to nature. All of these are good ideas, but I will tell you the most important reason that we keep the word and the branch the same length. And this is the reason. And this is something that people do not do. And it's bad. We have... Sorry, Và thầy sẽ bắt đầu thầy chia sẻ với các anh chị là lý do tại sao mà phải đảm bảo rằng là cái chiều dài của từ khóa nó phải đúng với chiều dài của nhánh. Bởi vì là thỉnh thoảng thầy vẫn thấy rằng là có nhiều người vẽ bài Mindmap là họ không có đảm bảo được cái yếu tố này. We can look at a mind map and understand most of what it is saying very quickly, within seconds. Vì cái điều này nó sẽ giúp cho chúng ta khi mà nhìn vào trong cái mind map sẽ ngay lập tức nhận diện được rằng là cái ý này nè là cái nó đang thuộc về cái nhánh nào, và nó nói về cái nằm trong cái ý nào, nó sẽ giúp cho não bộ của mình ngay lập tức hiểu ra được cái thông tin đó. If we have a small word on a very large branch, it means there's going to be a lot of space either side of the word. Và nếu như ví dụ là mình vẽ một cái từ khóa nó rất là nhỏ và trên một cái nhánh nó rất là dài, thì là nó sẽ chừa ra rất là nhiều cái khoảng trống. And this says to our brain, this word is not connected to the next branch because there is a big space. Và những cái khoảng trống này á, nó cũng sẽ ngầm nói với não bộ của chúng ta rằng là cái ý này nè, cái từ khóa này là nó không có liên kết, nó không có kết nối được với lại cái từ khóa tiếp theo. In this example, branches, center, larger, they all are connected together.
Dạ, như ví dụ ở trên màn hình của thầy thì các anh chị thấy là đầu tiên là mình sẽ có các nhánh, là có một cái nhánh chính tên là các nhánh, xong rồi là tới tiếp theo là ở trung tâm, tiếp theo nữa là sẽ to hơn. Tất cả những cái ý này nó đều được kết nối cùng với nhau. So it is important to keep the length of the word approximately the same size as the branch. Nên là cái việc mà mình làm cho cái kích thước của từ khóa và kích thước của nhánh á, nó tương đối bằng nhau là vô cùng quan trọng. Small gaps are okay. Những cái khoảng trắng nhỏ không đáng kể thì cũng không sao hết nha các anh chị. Alright, we're almost ready for our 10-minute break, but I want to just say one more idea, and that is all branches must be connected. Trước khi đi đến phần nghỉ giải lao á, thì thầy sẽ nói nhanh một ý với các anh chị rằng là khi mà mình vẽ các nhánh phải đảm bảo làm sao cho các nhánh này nó đều được liên kết với nhau. If I can show you a mind map that I have down here, let me move the camera a little bit further so you can see. You can see all the branches are connected. There are no gaps between any of the branches. Dạ, và các anh chị có thấy rằng là thầy đang chiếu một cái mind map của thầy tự vẽ không các anh chị? Thì mình thấy là tất cả những cái nhánh này á là nó đều được liên kết với nhau rất là chặt chẽ, nó không hề có khoảng trắng giữa các nhánh. So we will have a look at this again tomorrow as well. We will look at how to draw these, but all the branches must be touching. They must be connected together. Và ngày mai á, thì chúng ta cũng sẽ được tìm hiểu chi tiết hơn và thực tập cái điều này để mà làm sao khi mà vẽ mind map đảm bảo là các nhánh sẽ được kết nối chặt chẽ với nhau. This tells our brain that the branches and the ideas are connected together. Vì điều này á, nó sẽ giúp cho não bộ của mình nó hiểu và nhận ra được là những cái ý tưởng, những cái từ khóa nó đang được dính chặt với nhau. This is important. Điều này là vô cùng quan trọng nha các anh chị. Because a lot of the magic that happens with mind mapping and creativity is in our brain. We don't even think about it. Vì á, khi mà chúng ta đảm bảo được cái điều này, nó đảm bảo được các quy luật của sự tư duy á, thì là quá trình tư duy của chúng ta là sẽ có được những cái ý tưởng vô cùng là kỳ diệu mà chúng ta không lường trước được, không nghĩ tới nó được luôn. Many teachers do not teach this, and they make that mistake, and then our mind maps are not as effective as they should be. Vì là có những cái nhà đào tạo về mind map là họ đã không được học về cái điều này, cho nên là khi mà họ giảng dạy về mind map á, là họ đã vô tình làm cho cái sự hiệu quả của mind map là nó đã bị giảm đi đáng kể rồi. As somebody has said on the chat, like the connection of neurons. Very good answer. Very good thinking. Và có một thầy là Bùi Duy Hoàng đã nói rằng là giống như là cái cách mà trong các neuron thần kinh của chúng ta liên kết với nhau vậy đó. Okay, we're a little bit over time, so let's have a 10-minute break from now, and we will finish today by 4 o'clock, and we will go through the rest of the laws of mind mapping. Thì chúng ta sẽ cùng nghỉ